số cái nhiệt độ mua. Thì hỏi mãi mãi cay ấy. Ra em xem cái máy cày nữa. Đây thì em xem phát công đâu hôm nọ chị bảo bán. Đấy, con này này. Để nhà vướng ra. Cái này còn ngon không? Để đây vướng không dùng đến bán thôi. Vâng. Nổ lên xem, đây này tay quay này. Ôi số đập vào cái voi. Tiếp. Ôi. Chắc không lên đâu máy hỏng ơi. Ôi. Làm phát thì là lên thôi. Em nổ phát nữa này. Không lên là không lấy đó. Không cần giờ. Cái này. Cái này. Chị bán bao nhiêu đấy? Bán 2 triệu bắt bất tìm được tí nào không? bớt thì bớt được 100 thôi. 100.000. Máy nó vẫn còn mấy. Còn mình chị không làm được. Vẫn là bán. Thế không được. Em trả tiền thôi. Đây em trả tiền thôi. Đây là tiền. Có một tí thôi. Đây chị đến cái 1 triệu. Đây có 1 triệu. Bớt cho 100. Thì em xin nhé. Tí chị đi làm rồi em thắt cho lên máy nhé. Vâng. Thì em lấy công đông về xong là em khách lái xuống dưới kia xong cho công đông. Em về nhé.